God, I pray that you will comfort me in my suffering. Lend me skill through the hand of my healer, and bless the means used by my cure. Keep me so confident in the power of your rest that even when I'm afraid, I may put my whole trust in you through your Savior, Jesus Christ. Yêu mến Chúa, tôi cầu nguyện rằng Ngài sẽ an ủi tôi trong nỗi đau khổ của tôi, giúp những người chữa bệnh khéo léo cho tôi và ban phước cho những phương tiện được sử dụng để chữa bệnh cho tôi. Xin ban cho con lòng tin cậy nơi quyền năng của ân điển Chúa, đến nỗi ngay cả khi con sợ hãi, con có thể đặt trọn niềm tin cậy nơi con qua đấng cứu rỗi của Chúa là Chúa Giêsu Kitô.